về dòng an quê em ruộng lúa ngàn, bờ tre sương mát thấp thoáng trắng những cánh con. Long An với Yêu Vũ chào các chị các bạn. Lúa là cỏ không? Chặn cái bờ để chui vô hang. Ta đi xe đi. Có đắng không? Có đắng không? Rùa có không? Cỏ không, nó chui vô cỏ đông bắc thấy đó. Xấu xấu rồi. Kêu cái ruộng nào mà nó cỏ giống như lắm này. Nếu mình coi bắt ruộng phát triển lại. Trơn kìa, rồi nó chạy đi các tấm khác đó, tức là lộ nó cao kìa. Đó, cắt cái này đi, lát gom cùng ở đây. Chạy có không? Có không kìa? Dính rồi hả? Chút nhỏ. Đá rồi còn con ong hứng vậy. Từ từ cắt cái đó đi, nó gom lại cái cù này dễ bắt nè. Cắt cỏ luôn. Rồi, chui vô hang rồi. Dính ra không? Đẩy rồi, chui vô hang rồi.
lộn mà không chụp. Tôi thấy chùa sợ không cha. Có thùng nó bỏ vô đi trời. Đứa thùng vô bỏ vô. Rồi ổng có cái lồng nữa. Trời ơi, được 3 con kìa. Đây là gì đây? Đó, đậu xanh chặt nữa rồi đó. Dính nữa hả? Trời ơi. Quá trời. Rồi gần đủ nhậu rồi đó. Ừ, 4 con rồi đó. Quanh quẹo lâm mà còn cột điện nữa. Kìa không bắt được con, chưa có đầu bỏ vô. Lúa tới luôn kìa. Lúa nè, lúa canh bắt đụng luôn. Canh đi nó giòn lên nè. Quay đăng lên YouTube. Rồi ông xuống chụp chuột rồi coi. Sao cởi áo luôn rồi? Hả, nực quá hả? Lấy Heineken uống hả? Hả? Rồi xuống canh bắt chuột đó trời, chiều nhậu. Qua đây coi bắt chuột. Về lại.
Rồi thả rồi các bạn. Rồi, quay lại cái cuốn. Rồi thả đâu quá trời người ra canh hố.